Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ tháo một cái táp lô của máy M6040. Đây là một cái táp lô của khách hàng gửi cho mình, nhờ mình sửa cho. Bởi vì là nếu mà những cái táp lô này hỏng ấy, thì khi mình sửa chữa ấy, chi phí nó sẽ rẻ hơn là mua một cái mới này. Bởi vì hiện tại cái táp lô của M6040 này nó đang bán theo giá công ty là hơn 8 triệu. Cho nên là để mà thay một cái này nó sẽ rất là tốn kém. Cho nên là bạn nào có bị hỏng ấy, thì hãy gửi cho mình để mình sửa, thì chi phí nó sẽ thấp hơn nhiều. Mình nói qua cái táp lô của M6040, 7040 hoặc 5040 thì nó sẽ chung cái táp lô như thế này. Đây, táp lô này thì gồm có các hiển thị. Đây là hiển thị vòng tua của máy, vòng tua của động cơ nhân 1000. Đây là 1000, 2000, 3000. Tiếp theo đây là cái báo hai cầu. Tức là nếu cái đèn này sáng thì là báo là chế độ hai cầu. Còn dưới này là cái may so để sấy. Khi mình mở máy lên thì mình chờ cái đèn này nó tắt đi thì mình hãy để nó, vì dầu sẽ được sấy, hoặc là buồng đốt nó sẽ sấy. Có nhiều cách sấy khác nhau. Đây là đồng hồ báo dầu, báo hết dầu. Còn đây là mặt hiển thị tốc độ vòng, đây là km/h. Đây là hiển thị về tốc độ, và dưới này là số giờ chạy, giờ máy đã hoạt động. Còn đây là đèn xi nhan trái, xi nhan phải. Đây là cái báo là trục PTO đang hoạt động, tức là trục công suất máy ra dàn sới. Đây là báo nạp ắc quy. Còn đây là báo áp suất nhớt. Khi mà áp suất nhớt của động cơ nó thiếu thì nó sẽ hiện cái báo này lên. Lúc đấy ta phải không được chạy tiếp, mà chúng ta phải tiến hành sửa chữa. Bởi vì nếu chạy cố là nó sẽ hỏng động cơ. Đấy, còn bên này là hiển thị báo nhiệt độ của động cơ. Bên này là báo mức thùng nhiên liệu của mình, thùng dầu diesel còn hay hết. Bây giờ mình sẽ tháo cái này ra xem bên trong nó có cái gì. Đây là thông thường, đây là cái táp lô đời cao thì nó sẽ có một jack cắm thôi. Còn các táp lô đời thấp thì nó sẽ có từ 2 jack cắm này và một cái công tơ mét cơ để xỏ dây vào để đếm. Thì bên mình nhận sửa cả những cái táp lô đời cao và đời thấp. Vì nếu mà mua để thay thế cái
Táp Lô này sẽ rất đắt tiền, kể cả là máy đời cao hay máy đời thấp. Các bạn có nhu cầu sửa thì gửi cho mình để sửa, nó sẽ tiết kiệm chi phí hơn. Đây đã tháo hết ốc. Cái Táp Lô này nó chỉ dùng lẫy thôi, dùng lẫy. Bây giờ mình mở cái lẫy này và tháo ra. Đây là con kính này, nếu mà kính này bị mờ thì chúng ta có thể tháo ra để vệ sinh, bỏ những cái này ra để chúng ta đánh rửa sạch sẽ, nó sẽ lại đẹp như mới thôi. Những cái này kim này thì mình rút ra được. Sổ. Đây là các hệ thống đèn báo ở trên main. Vướng cái này. Đây là cái LCD. Rút được cái màn hình LCD ra, chúng ta nhấc được cái main ra. Đây các bạn nhìn xem, main rất là mới, IC điều khiển. Cái này có thể hướng dẫn sửa chữa, nhưng mà vì là cái kiến thức mà mọi người phải dùng trong này rất là nhiều, bởi vì học về sử dụng và học về những kiến thức về tụ điện, điện trở, rồi diode, transistor. Cái này sẽ phải rất nhiều kiến thức của mọi người mới có thể sửa được cái này. Đây là hệ thống đèn LED này, LED báo rất là mới. Đây là báo công tơ mét, đây là báo nhiệt độ và báo thùng dầu. Đây có còi chip này. Thế thôi, nhưng mà một cái mạch này quá, nếu một cái đồng hồ quá là đắt tiền luôn. Cho nên là mình chỉ mở ra cho mọi người xem thôi, còn hướng dẫn sửa thì cái này phải rất mất thời gian. Thì tí nữa mình sẽ cắm vào điện trước khi sửa để xem là nó hiện trạng nó thế nào, và sau khi sửa xong thì hiện trạng nó sẽ khác như thế nào. Đây là cái phần main
chính của nó. Mình đã cắm dây điện rồi cấp nguồn vào đây. Bây giờ mình sẽ cấp nguồn cho nó để thử xem là nó hiện trạng nó như nào. Sau khi cấp nguồn thì nó chỉ có cái đèn nền của bộ phận đèn led này thôi. Không có báo gì hết. Màn hình LCD này không có báo gì cả. Vì sửa cái này sẽ rất là mất thời gian, cho nên là tí nữa mình sửa xong mình sẽ test lại cho các bạn xem. Đây là sau khi mình đã sửa xong. Bây giờ mình vẫn cứ cắm cái nguồn vào đây. Bây giờ mình cấp nguồn cho nó để thử xem nó khác gì không. Hiện tại đã báo vòng tua máy, báo PTO và hai đèn dưới này đã sáng. Như vậy là ok. Thế bạn nào có nhu cầu sửa chữa Táp Lô thì liên hệ với mình. Số điện thoại 0399 520 507. Và video này xin dừng ở đây. Cảm ơn các bạn đã xem video này.